Các em ơi, hôm nay chỉ có một chiếc kẹo mút rất là to đấy các em ạ. Có bạn nào thích chiếc kẹo mút này không nhỉ? Hôm nay chị sẽ hướng dẫn chúng mình làm một chiếc kẹo mút rất là xinh như thế này nhé. Wow, vậy là chị đã có một chiếc kẹo mút rất là dễ thương rồi đấy các em ơi. Các em hãy nhấn like và đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.